Bài văn khấn thanh minh tại mộ vong linh. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Con lạy chín phương trời, mười phương chư Phật, chư Phật mười phương. Con kính lạy hương linh. Hôm nay là ngày nhân tiết thanh minh, tín chủ chúng con là ngụ tại số nhà, xã, phường, quận, huyện, tỉnh, thành phố. Chúng con và toàn thể thành viên trong gia đình nhờ công ơn cao dày của chạy lòng nghĩ đến âm phần ở nơi hoang vắng, tín chủ con thành tâm sắm lễ, quả cau lá trầu, hương hoa trà quả, thắp nén tâm hương kính dâng trước mộ, kính mời chân linh lai lâm hiến hưởng. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật.